was a baby, it was okay, right? Yes. After five years old, have the fever, high fever, and come down like this. Yeah. So keep giving him 2-3 packets every day. Yes. Good food. Ba nói rằng là cho uống ngày 2-3 gói mỗi ngày đều đặn đi, rất là tốt. Hiện tại có 2 gói thôi hả? Yeah, because now he's growing. He need more nutrition. Hiện tại thì là cháu nó đang phát triển á, thì cho nó nhiều dinh dưỡng lên, cho nên nó cần phải uống protein thường xuyên đều đặn. So now he can walk và dinh dưỡng good, khác. Right? Nó hiện tại cháu có đi lại được không? Tự đi lại được chưa? Đi lại được nhưng mà yếu còn không. Yes, now he can walk but still not very strong. Yeah. Cái bữa là cậu Before cannot stand up, cannot walk. Yeah, that's good. Yes. He will. It just this has to be nói là trước đây là cậu strong, very strong the brain. Và nói rằng là cần phải cái não phải say, thật là mạnh thì nó sẽ đi được cứng 3 khác. pack will be good. Ba nói rằng là 3 gói một ngày thì là tốt nhất. Yeah, maybe 1 year, 2 years you see him improving. Có thể là 1-2 năm sau nó sẽ thay đổi khác hẳn luôn. Make sure he goes toilet. Toilet good. Nó đi vệ sinh có tốt không? Toilet good. Có bị táo bón không? Sometimes very hard. Enough water. Uống nước đủ không? Actually, Ít uống nước. Not À. much water. Not much water. Why? Cần phải cho uống nước nhiều. Cần uống nước nhiều. Not much hot, huh? Yes. Yeah, the cold will be good for him. Cold. But right now, that take 3 soda. Uống ngày 3 gói ren mà uống nhiều nước lên nha. Make him eat vegetable, water. Cho ăn nhiều rau lên nữa để cho đi ngoài nhiều đi. Nutrition, but go toilet. Mỗi ngày đều phải ăn uống đều đặn và phải đi toilet đều đặn thì nó mới tốt được. That's good. Yeah. Very good. Thì rất là tốt. Just make sure eat good and go toilet. Đó, bà nói là cần phải là ăn uống dinh dưỡng tốt nữa và đi toilet đều đặn hơn. Because looking at his size, I think he's okay. Bởi vì nhìn cái chiều cao thì rất là tốt, rất là khỏe, rất là tốt đó, rất là cao. Actually, he's a tall boy. Phát triển bình thường rất là tốt. That's good. No sugar, no candy. Không kẹo, không đồ ngọt. Yeah, no candy, no sugar. Tuyệt đối không đồ ngọt và không kẹo. Good food. Chỉ có thức ăn dinh dưỡng thật tốt. Fruits, vegetable and meat. Yes, thịt, rau, rồi là các thức ăn bình thường. Yeah, don't buy those supermarket stuff. Không mua những cái thực phẩm chế biến sẵn ở trong siêu thị.